Bài thơ Quạt cho bà ngủ của tác giả Thạch Quỳ. Ơi chích chòe ơi, chim đừng hót nữa, bà em ốm rồi, lặng cho bà ngủ. Bàn tay bé nhỏ vẫy quạt thật đều, ngấn nắng thiêu thiêu đậu trên tường trắng. Căn nhà đã vắng, cốc chén nằm im, đôi mắt lim dim, ngủ ngon bà nhé. Hoa cam, hoa khế chín lặng trong vườn, bà mơ tay cháu quạt đầy hương thơm.